nằm ẩn mình tại thành phố biển Vũng Tàu, ngôi biệt thự bỏ hoang của chú Hòa, một trong những doanh nhân giàu có nhất Nam Kỳ thời Pháp thuộc, không chỉ là di tích lịch sử mà còn gắn liền với những câu chuyện tâm linh rùng rợn. Hứa Bổn Hòa, chú Hỏa, một doanh nhân gốc Hoa nổi tiếng, được biết đến là một trong những người giàu nhất Nam Kỳ thời Pháp thuộc. Ông sở hữu hàng trăm căn nhà và biệt thự khắp Sài Gòn và khu vực lân cận. Ban đầu, nơi đây là chốn nghỉ dưỡng của gia đình ông, nhưng một bi kịch đã xảy ra. Truyền thuyết kể rằng, con gái của chú Hòa qua đời một cách bí ẩn tại ngôi nhà này. Người ta nói rằng, cô bị bệnh nan y hoặc gặp tai nạn, khiến linh hồn của cô không thể siêu thoát, và ngôi biệt thự cũng bị bỏ hoang từ đó. Người dân địa phương kể rằng, vào ban đêm, từ những khung cửa tối tăm của biệt thự, có thể thấy ánh sáng lập lòe bí ẩn. Một số người gan dạ và khám phá ngôi nhà kể lại rằng họ nghe thấy tiếng bước chân, tiếng gõ cửa, và đôi khi, cả tiếng cười vang lên từ hư không. Hình bóng một cô gái mặc áo dài trắng nhìn ra biển cũng là câu chuyện được truyền miệng nhiều nhất. Ngày nay, ngôi biệt thự vẫn đứng đó, phủ đầy rêu phong và những câu chuyện huyền bí. Liệu đây chỉ là lời đồn hay thật sự là nơi ẩn chứa những linh hồn đau khổ? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận và chia sẻ nếu bạn đủ can đảm khám phá nơi này. Ẩn sâu trong rừng quốc gia Ba Vì, giữa những hàng cây cổ thụ và sương mù dày đặc, có một nhà thờ bỏ hoang được xây dựng từ thời Pháp thuộc. Hàng chục năm qua, nó không chỉ là một di tích lịch sử mà còn là tâm điểm của những câu chuyện ma mị khiến nhiều người lạnh gáy. Nhà thờ cổ tại Ba Vì được xây dựng vào đầu thế kỷ 20, là nơi phục vụ nhu cầu tôn giáo của người Pháp khi sống tại khu vực này. Tuy nhiên, sau chiến tranh và những biến động lịch sử, nhà thờ bị bỏ hoang giữa khu rừng sâu. Không ai còn nhớ rõ lý do chính xác, nhưng từ đó, nơi đây trở thành biểu tượng của sự hoang vắng và bí ẩn. Dân gian kể rằng, vào những đêm sương mù dày đặc, người ta nghe thấy tiếng chuông vang lên từ nhà thờ, dù không có ai bên trong. Câu chuyện đáng sợ nhất là về bóng dáng một người phụ nữ mặc váy trắng, thường xuất hiện bên cửa sổ, đôi mắt nhìn xa xăm như tìm kiếm ai đó. Một số người từng qua đêm tại đây kể lại rằng, họ nghe thấy tiếng bước chân trên nền đá, tiếng cầu nguyện vang vọng, và cả những lời thì thầm không rõ nghĩa, khiến họ phải bỏ chạy giữa đêm khuya. Nhà thờ cổ tại Ba Vì là nơi lưu giữ một phần lịch sử, nhưng cũng là nơi chứa đựng những câu chuyện rùng rợn mà không ai có thể giải thích. Bạn có tin vào những hiện tượng siêu nhiên? Và nếu đứng trước nơi này, bạn có đủ can đảm để bước vào không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận và chia sẻ câu chuyện này đến những người bạn tò mò nhất. Chùa Thầy nằm ở xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, Hà Nội, là một trong những ngôi chùa cổ kính và nổi tiếng nhất miền Bắc Việt Nam. Ngôi chùa này được xây dựng từ thời nhà Lý, gắn liền với thiền sư Từ Đạo Hạnh, một nhân vật huyền thoại trong lịch sử Phật giáo Việt Nam, và nằm sâu trong lòng núi, hang Cát Cớ, nơi được gọi bằng cái tên Bể Xương, là địa điểm khiến bao người phải dè chừng. Điều gì đã xảy ra trong bóng tối ấy? Tại sao nơi này lại trở thành một biểu tượng của sự ám ảnh và bí ẩn? Hãy cùng khám phá. Hang Cát Cớ từng là nơi trú ẩn trong thời chiến tranh loạn lạc. Người ta nói rằng, đây là nơi nhiều cặp tình nhân tìm đến để trốn khỏi thực tại khắc nghiệt, nhưng kỳ lạ thay, nhiều người đã bước vào hang và không bao giờ trở ra. Khi người dân địa phương tò mò khám phá, họ phát hiện một sự thật rùng mình, những bộ xương người nằm rải rác khắp nơi, như một lời nhắn nhủ từ quá khứ. Ai là họ? Tại sao họ lại chết ở đây? Những câu hỏi đó vẫn chưa bao giờ có lời giải đáp. Nhưng kể từ đó, hang Cát Cớ mang trong mình cái tên Bể Xương, một cái tên gợi lên sự ám ảnh và bí ẩn đến rợn người. Những người dũng cảm bước vào hang kể lại rằng, bóng tối ở đây không giống bất cứ nơi nào khác, nó lạnh lẽo và nặng nề, như đang bóp nghẹt lấy hơi thở của bạn. Họ nói rằng, trong bóng tối ấy, có những âm thanh khó hiểu, tiếng gió rít như lời than thở, tiếng đá rơi như ai đó đang bước đi. Nhưng điều đáng sợ nhất là cảm giác bị theo dõi. Nhiều người đã thử đi tìm điểm cuối của hang, nhưng tất cả đều thất bại. Hang như một mê cung, dẫn họ lạc lối mãi mãi, khiến mọi lối ra dường như biến mất. Hang Cát Cớ, nơi chứa đựng những câu chuyện chưa lời giải, những bộ xương không tên và bóng tối vô tận. Đây không chỉ là một di tích tự nhiên mà còn là một biểu tượng của sự bí ẩn đầy ám ảnh. Bạn có dám bước vào để tìm hiểu sự thật? Hay bạn tin rằng một số bí ẩn
nên mãi mãi được chôn vùi trong bóng tối. Hãy để lại cảm nhận của bạn dưới phần bình luận. Giữa lòng Hà Nội tấp nập, căn nhà số 300 Kim Mã vẫn đứng đó, như một bóng ma giữa dòng đời hối hả. Người dân xung quanh không ai dám bén mảng vào, bởi họ tin rằng nơi này bị ám. Đêm xuống, người qua đường thề rằng họ đã nghe tiếng khóc thút thít vọng ra từ tầng 2, dù không ai sống ở đó. Có người kể rằng, nếu nhìn lên cửa sổ, bạn sẽ thấy một người phụ nữ mặc áo trắng, tóc dài che kín mặt, đứng lặng lẽ, ánh mắt như xuyên thấu cả màn đêm. Những người từng bước chân vào căn nhà đều gặp chuyện kỳ lạ. Tiếng bước chân giữa đêm, đồ đạc tự di chuyển, và những cơn ác mộng liên tiếp. Một gia đình thuê căn nhà vào thập niên 90 đã phải bỏ chạy trong đêm vì không thể chịu đựng nổi. Phải chăng đây chỉ là những câu chuyện thêu dệt? Hay nơi đây thực sự đang bị ám bởi một linh hồn không siêu thoát? Dù là gì đi nữa, căn nhà số 300 Kim Mã vẫn mãi là biểu tượng của nỗi sợ hãi chưa có lời giải. Chùa Ba Đanh, ngôi chùa cổ kính nằm sâu trong vùng quê Hà Nam, không chỉ nổi tiếng bởi sự thanh tịnh mà còn bởi những câu chuyện rùng rợn đến lạnh sống lưng. Người dân địa phương truyền tai nhau rằng, vào những đêm vắng lặng, nếu bạn đứng trước chùa, có thể nghe thấy tiếng tụng kinh thì thầm vọng ra, dù bên trong không có ai. Nhiều người khẳng định đã cảm nhận được ánh mắt theo dõi từ bóng tối, nhưng khi quay lại, chỉ thấy sự trống trải đáng sợ. Truyền thuyết kể rằng, hàng trăm năm trước, một vị thiền sư đã chọn nơi này để tu hành trong vô tình, cầu cho những linh hồn bị lạc lối. Nhưng sự cô quạnh ấy đã lưu lại dấu ấn tâm linh, khiến chùa trở thành điểm giao thoa giữa cõi âm và dương. Chùa Ba Đanh, nơi mà ranh giới giữa thực và hư mờ nhạt, liệu bạn có dám ghé thăm để khám phá bí mật ẩn sâu bên trong? Hãy để lại suy